Người ta nói chiếc đồng hồ mang lại giá trị và đẳng cấp cho người mang. Đây là Tevai 629. Cả nhà xem nè, nó không khác gì hàng rô giá vài cũ nha. Tevai là một hãng đồng hồ lớn của Hồng Kông, ra đời từ năm 1952. Hàng chính hãng full box bao gồm thiết bị cắt dây đồng hồ nè, tại vip bảo hành nè, và nhân vật chính của chúng ta rất sang xịn mịn nha anh em. Thân đồng hồ bằng thép 316 bóng loáng, kết hợp viền benzen mạ vàng cực kỳ sang trọng, là đồng hồ cơ tự động nhưng thiết kế khá mỏng. Dây đeo của bằng thép đúc đặc sang trọng, tạo nên giá trị cho sản phẩm. Anh em xem đồ hoàn thiện của mẫu đồng hồ này nè, thật sự là nó quá xuất sắc. Trong phân khúc giá trên dưới một củ, khóa gài cũng bằng thép không rỉ, chắc chắn và sang trọng. Mặt lưng bằng kính cường lực, lộ cơ, đặc trưng của các dòng đồng hồ tự động. Mặt đồng hồ thiết kế theo phong cách cổ điển đơn giản, có đính đá ở các cọc giờ rất sang trọng, có lịch ngày ở góc 3 giờ. Ở phân khúc giá rẻ, nhưng hãng đã trang bị mặt kính sapphire, siêu trong suốt, chống va đập cực kỳ tốt, có dạ quang cực kỳ sáng vào ban đêm. Mình test độ bền mặt kính nha. Nghe tiếng rất là đanh, rất là chắc chắn anh em nha. Hoàn toàn không xuất hiện một vết trầy xước nào nha. Đồng hồ tiền triệu thì dĩ nhiên chống nước tốt rồi anh em ha. Chống nước 3 ATM, trong đương độ sâu 30 m. Thoải mái rửa tay đi mưa ha. Anh em mưa về cứ test giống mình.